Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học cách làm thế nào để tạo cái hiệu ứng text 2023 chúc mừng năm mới ở trong Adobe After Effects. Thì bước đầu tiên các bạn sẽ chuột phải, các bạn chọn New Composition. Sau đấy các bạn sẽ chọn cho mình cái tên com ở đây, các bạn gõ là text 1 như thế này. Ở phía dưới các bạn chuyển cho mình cái kích thước thành 500 x 500, tức là một cái com vuông để chúng ta tiến hành quá trình điền text. Sau đấy các bạn ấn OK. Sau khi đã ấn OK xong thì các bạn sẽ gõ chữ vào đây. Thì các bạn có thể sử dụng công cụ Tip Tool. Đấy, các bạn click vào đây. Xong các bạn gõ số 2. Sau đó các bạn vào mục Windows, các bạn bật cho mình cái tính năng được gọi là Align căn lề ở đây. Đấy, các bạn Ctrl A nó, các bạn bật như thế này để cho nó vào đúng chính giữa. Và sau đấy thì chúng ta sẽ tiến hành tạo một cái lỗ hay là một cái lỗ treo cho cái text ở đây. Thì các bạn sẽ sử dụng cái công cụ Round Rectangle Tool ở đây. Các bạn click vào cái số 2 như thế này. Xong các bạn sẽ khoanh cái hình tròn lên đây. Chẳng đây mình sẽ khoanh một cái hình tròn như thế này. Đấy, sau ở mục Mask dưới này các bạn sẽ mở vào đây. Các bạn chọn mục Subtract thì chúng ta sẽ có cái lỗ tương ứng nó nằm ở trên cái con số của chúng ta đây. Đấy, các bạn sẽ thấy có một cái lỗ ở đây. Và các bạn có thể di chuyển vị trí của lỗ rất là đơn giản. Đấy, click vào đây. Xong các bạn có thể dịch chuyển nó thôi bằng ấn phím sang phải sang trái. Đấy, thì các bạn có thể dịch chuyển được cái vị trí của cái lỗ mà các bạn mong muốn như thế này. Và sau khi chúng ta đã làm xong bước này rồi thì chúng ta sẽ nhân những cái com ra bằng cách nhấn phím Ctrl D. Các bạn nhấn 1, 2, 3, 4, chúng ta nhân ra 4 cái com. Sau đấy các bạn sẽ sửa text 2 này, chúng ta sẽ để nó thành số 0 chẳng hạn. Đây, chúng ta để nó thành số 0. Xong text 3 chẳng hạn, chúng ta sẽ để nguyên. Text 4 các bạn sẽ sửa nó thành số 3 như thế này. Thì chúng ta vẫn có nguyên cái lỗ để treo cái text ở trên đấy. Thì là chúng ta đã xong cái bước được gọi là để tạo text. Sau đó các bạn chuột phải, các bạn chọn New Composition, các bạn tạo một cái com được gọi là comment tổng. Và ở mục Preset các bạn chọn cho mình thành HD 1920 x 1080 29,97 frame như thế này. Xong các bạn ấn OK. Đấy. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cái gì? Việc thả cả 4 cái com này xuống đây. Đấy, các bạn kéo hết xuống cho mình như thế này. Đấy, chúng ta sẽ có text 1, text 2, text 3, text 4 như thế này. Và các bạn sẽ tiến hành cái việc gọi là chúng ta sẽ co ngắn cái thời lượng của những cái text này lại. Chúng ta sẽ co ngắn nó lại thôi. Đây chẳng hạn mình sẽ co ngắn nó lại còn khoảng tầm để xem nào, mình sẽ co nó khoảng tầm 4-5 giây thôi. Đây tổng khoảng 4-5 giây ở đây. Đấy, các bạn có thể kéo như này, xong bạn co ngắn nó lại này thôi. Đấy, là xong. Sau đó thì chúng ta sẽ thay đổi cái vị trí của cái text này. Đây, bây giờ chúng ta sẽ dịch chuyển cái số 2 sang bên này chẳng hạn. Đây, các bạn dịch chuyển từng cái một. Đấy, các bạn cứ ấn vào thôi thì các bạn sẽ dịch chuyển được nó. Đấy, chúng ta có 2 ở đây. Đây mình sẽ để số 3 ngoài cùng. Đấy, 2023 như thế này. Đấy, sau mình sẽ Ctrl A tất cả, mình dịch chuyển nó vào giữa. Đấy, cho nó vào giữa khung hình như thế này. Sau khi nó đã vào giữa khung hình này rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành quá trình gọi là vẽ cho nó một cái neo ở đây, một cái neo từ trên này xuống. Thì các bạn sẽ chuột phải, các bạn chọn New, các bạn chọn cho mình một cái gọi là Shape Layer. Đấy, như này. Đấy, sau đấy ở khu phía trên các bạn chọn cho mình thành cái Rectangle Tool như thế này. Và các bạn chỉnh cho mình cái Fill có màu trắng như này. Và cái stroke mình để tạo ở đây là 15 pixel. Các bạn thể thay đổi sau. Thì chúng ta phóng to lên này. Chúng ta sẽ vẽ cái đấy, kéo dài từ trên này xuống nhá. Các bạn thể vẽ nó kéo dài từ trên này xuống. Đây, chúng ta có vẽ to to đã để chúng ta chỉnh cái vị trí của nó đã. Sau đấy các bạn thể co nhỏ nó lại. Đấy, chúng ta có thể co nhỏ nó lại. Đây, chúng ta co nhỏ nó lại. Đấy, cho nó vừa với cái lỗ ở đây. Đấy, các bạn kéo nó lên. Đấy, nó vừa với cái lỗ như này. Đấy. Rồi, đấy, mình nhìn này là cũng ok rồi. Sau đấy, các bạn sẽ click vào trong cái mục Rectangle này. Các bạn mở cái mục Stroke này ra. Đây, các bạn sẽ thấy các bạn sẽ có một cái được gọi là Line Cap ở đây. Các bạn chuyển cho mình nó thành Round Cap để cái hình này của các bạn này nó sẽ chuyển thành một cái hình hơi tròn một tí thay vì là nó vuông. Đấy. Sau đó, sau khi chúng ta đã xong cái bước này rồi thì chúng ta sẽ tiến hành quá trình nhân nó ra thôi. Đây, các bạn sẽ nhân cái shape này ra. Đấy, nhân cái shape ra thôi. Đấy, các bạn chỉ việc nhân nó ra. Đây chẳng hạn chúng ta có cái shape layer đây, chúng ta nhân nó ra. Đấy, như này. Xong các bạn dịch chuyển nó. Đấy, sang những cái chữ bên cạnh như thế này. Đấy, shape 5 này chúng ta sẽ cho nó sang số 3. Đấy, cái shape 4 các bạn sẽ cho nó sang số 2 này. Đấy, cái shape 3 chúng ta cho nó sang số 0. Đấy, sau khi các bạn đã xếp đều nó như thế này rồi
thì các bạn sẽ sắp xếp lại vị trí của nó để nó liên kết. Như ở đây xếp 5 chúng ta sẽ cho nó xuống số 4 này, xếp 4 này cho lên số 3 này, xếp 3 này lên số 2 này, và như này. Và sau đấy các bạn liên kết các cái gọi là com với các cái xếp. Đây, các bạn liên kết nó lại. Đấy, như này. Để nó dính với nhau, để khi dịch chuyển nó không bị thay đổi cái vị trí. Sau khi các bạn đã liên kết xong hết như thế này thì chúng ta sẽ click vào tất cả các cái xếp này. Đấy, các bạn ấn phím P. Rồi các bạn kéo nó sang vị trí dây thứ nhất. Đây, các bạn tích cho mình vào position như này. Sau đấy các bạn kéo về điểm đầu. Các bạn nhấc toàn bộ các cái phím số này lên. Đây, các bạn click vào đây. Các bạn nhấc toàn bộ cái đống này lên phía trên như này. Đấy, các bạn nhấc hết nó lên. Đấy. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau nhìn đây chẳng hạn, nó sẽ rơi xuống như này. Đấy, để các bạn tạo một cái keyframe cho rơi xuống. Sau đấy chúng ta sẽ tiến hành quá trình gọi là dịch chuyển cái keyframe một chút. Thì các bạn có thể đẩy, chẳng hạn các bạn để vào đây. Đây chẳng hạn, các bạn để cái này vào 20 chẳng hạn, hoặc 10. Đây, các bạn để số đầu tiên chẳng hạn, các bạn phóng to lên vào phím cộng trừ. Để 15 đây, các bạn kéo keyframe vào đây. Xong bạn kéo tiếp các keyframe dưới vào các cái số tương tự. Đấy, thì các bạn sẽ có cái chuyển động cho nó phù hợp. Đấy, mình sẽ kéo vào. Đây, cái số 3 thì mình sẽ để ở dây thứ 1. Ok. Đấy, như này. Đấy, thì các bạn sẽ có cái chuyển động cho cái text của chúng ta. Đấy, chúng ta sẽ có cái text như này. Đấy, nó sẽ rơi chuyển động đè lên nhau như thế này. Và bây giờ ở mục Effect and Preset chúng ta sẽ search hiệu ứng đầu tiên, được gọi là hiệu ứng CC Glass. Đây, các bạn sẽ có cái CC Glass. Các bạn kéo và thả nó vào cái text 1 như thế này. Sau khi các bạn thả vào thì các bạn mở mục Surface này xuống thì chúng ta sẽ tùy chọn nó là cái text 1 như thế này rồi. Và chúng ta sẽ tiến hành thay đổi cái softness này cho nó xuống 10 này. Các bạn sẽ thay đổi cái độ cao này xuống 5 và chúng ta cho mục này về 0 để nó tạo cái viền cho cái text của chúng ta. Đấy, nó đổ bóng lên cho nó đẹp hơn. Các bạn sổ chuột xuống mục Shading thì ở đây chúng ta để nguyên và chúng ta không can thiệp gì vào cái mục này cả. Đấy, sau đấy các bạn sẽ search tiếp hiệu ứng thứ hai, được gọi là hiệu ứng Light Sweep. Đây, mình sẽ search là CC này, Light Sweep để tạo cái ánh sáng cho cái chữ của chúng ta. Các bạn cũng thả tiếp nó vào cái text 1 như này. Sau đấy các bạn sẽ nhìn thấy này, chúng ta sẽ có một cái điểm nho nhỏ ở đây để chúng ta có thể căn chỉnh cái ánh sáng của nó. Đấy, các bạn nhìn này, có cái điểm nho nhỏ này thì các bạn có thể dịch chuyển này, mình dịch chuyển nó xuống giữa đây để tạo ánh sáng đều cho cả cái text này. Đấy, cùng dưới như này. Sau đó các bạn sẽ tinh chỉnh cái tham số ở đây, mình chỉnh cái độ sáng của nó thành ngược chiều, thành 35. Và ở dưới mình đổi những cái này tham số một chút để cho nó độ rộng này, 42 này. Cái intensity này mình để còn 21 này. Và hai cái dưới này thì mình để nguyên, mình không có can thiệp gì cả. Đấy, các bạn sẽ thấy nó tạo cái luồng sáng cho cái text của chúng ta. Và cùng chúng ta sẽ thêm vào đây một hiệu ứng được gọi là Drop Shadow. Bạn kéo và thả nó xuống đây. Và các bạn sẽ có cái ở đây Drop Shadow này thì mình sẽ để nó vừa phải thôi, khoảng tầm 30%. Và mình sẽ để cái này của nó y nguyên và tăng cái distance này lên một tí để nó đổ bóng rõ hơn ra phía bên ngoài. Đấy, đổ lên rõ một tí như này. Đấy, các bạn sẽ nhìn nó sẽ có cái bóng ở phía bên ngoài đây. Và chúng ta sẽ tiến hành việc copy toàn bộ những cái hiệu ứng này như thế này. Đấy, các bạn copy xong các bạn paste sang text 2 này, các bạn paste sang text 3 này, các bạn paste sang text 4 như thế này để tạo cái ứng chữ cho nó đẹp. Đấy, là chúng ta đã xong cơ bản rồi. Và bây giờ chúng ta muốn cho cái độ rơi này nó có độ thật hơn thì các bạn sẽ sử dụng một cái script. Thì như ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái script đây. Đấy, mình sẽ ấn phím P ở đây để mình lấy các cái keyframe này. Sau đấy thì mình sẽ click vào các cái position. Đấy, các bạn sẽ vào mục Windows ở đây thì mình có một cái được gọi là script, thì các bạn có thể xem video hướng dẫn cài đặt script vào Adobe After Effects ở ngay cái video dưới mô tả của mình để các bạn học cách cài cái script này vào. Sau các bạn chọn nó cho mình. Khi chọn xong thế này rồi thì các bạn chỉ việc chọn cái position này, đây vị trí, và mình chọn cái overshot này để tạo cái bao back cho nó. Xong mình sẽ ấn cái gọi là bao ít ở đây. Đấy, thì sau đấy các bạn sẽ xem này, cái text của chúng ta nhá, nó sẽ rơi. Đấy, và nó sẽ có sự rung rung một tí. Đấy, các bạn thấy không? Đấy, thay vì nó chỉ rơi đơn điệu. Đấy, là chúng ta đã xong gần hết rồi. Và bây giờ thì mình sẽ add cái background vào. Thì các bạn chỉ việc kéo và thả cái background xuống như này. Đấy, thì mình sẽ có cái background sẵn như này rồi. Và mình sẽ search một cái hiệu ứng được gọi là curve để mình cho nó tối bớt đi. Đây, curve mình thả nó vào đây. Và mình sẽ kéo cái phần tính chung của nó cho nó thấp xuống một tí. Đấy, để nó làm nổi bật cái phần chữ của mình lên. Đấy, như này. Đấy, các bạn để xem. Đấy, chữ nó rơi như này. Đấy, các bạn thể gõ thêm chữ Happy New Year các kiểu vân vân ở đây. Nếu như các bạn muốn nó hiển thị, chẳng hạn đây mình ấn chữ T, mình gõ đây chữ Happy New Year chẳng hạn. Đây. Đấy, mình sẽ co cái này nhỏ lại về 0 này.
Đấy, cho chữ nó bé đi này. Đây, mình sẽ cho chữ nó bé đi. Đấy, xong mình sẽ dịch chuyển vị trí của nó vào giữa. Đây, Origin ở đây. Đấy, mình cho nó vào giữa như này. Đấy, thì các bạn để căn là khi cái text này nó rơi xuống như này. Đây, nó bắt đầu rơi xuống như này rồi. Đấy, thì chúng ta sẽ cho cái text này hiển thị chẳng hạn ở dây thứ nhất như này. Đấy, mình sẽ mới cho cái text này hiển thị để mình co gắn nó vào. Đấy. Đấy. Đấy, các bạn muốn tạo hiệu ứng cho nó thì các bạn để copy những hiệu ứng ở text 1 như thế này, xong các bạn paste sang cái Happy New Year này thì cái text của chúng ta nó cũng sẽ có cái hiệu ứng tương tự. Đấy, Happy New Year như này. Đấy, thì vừa rồi là mình đã dẫn các bạn cái cách đơn giản để các bạn có thể tạo hiệu ứng Happy New Year 2023 ở trên Adobe After Effects. Nếu các bạn thấy video này hay, hữu ích thì các bạn đừng quên nhấn like, nhấn subscribe, tự chuông thông báo để theo dõi những video tiếp theo của kênh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau.